ba mẹ là lá chắn che chở suốt đời con, vì con là con ba, con của ba rất ngoan. Vì con là con mẹ, con của mẹ rất hiền. Ngày mai con khôn lớn bay đi khắp mọi miền, con đừng quên con nhé, ba mẹ là quê hương. Ba sẽ là cánh chim đưa con đi thật xa, mẹ sẽ là cánh hoa cho con cài lên ngực, ba mẹ là lá chắn che chở suốt đời con, vì con có vẻ các em đang rất là run khi đứng ở trên sân khấu á. Thank you.
Young Classes. Năm học mới 2012-2013 với sự góp mặt của 4 lớp 1. Let's say hello to the 21 wonderful students of class 1A1. Và đây, sự xuất hiện của 21 thành viên đáng yêu của lớp 1A1 với sự dìu dắt của hai cô giáo Mai Phương và Trang Yêu. Please welcome the 18 lovely students of class 1A2. Lớp 1A2 với 18 thành viên nhí là 18 bông hoa tươi thắm dưới sự chăm sóc của cô Đặng Phượng và cô Thu Hiền. And now let me introduce the 20 sweet boys and girls of class 1A3. Và hãy đến với vườn hoa lớp 1A3 để chào đón 20 cô bé cậu bé của cô giáo Ánh Ngọc và cô giáo Thu Hiền. And lastly, allow me to welcome the 16 happy boys and girls of class 1A4. Và cuối cùng, chúng ta chào đón gia đình nhỏ gồm 16 Phúc Hồng với cô giáo Thanh Trâm và Thu Dung. Thank you, teachers and grade 1 students, for that excellent performance. We wish you. Thank you, teachers and grade 1 students, for that excellent performance. We wish you both a very successful first school year. Xin cảm ơn các cô giáo và các em học sinh lớp 1 với phần giới thiệu rất ấn tượng của mình. Xin chúc cho cô giáo và các con học sinh sẽ có một năm mới khởi đầu thành công rực rỡ. Xin chân thành cảm ơn các cô giáo và các em học sinh. We are also pleased to welcome the grade 6 and grade 10. Let's give a huge round of applause as we wish them continued success here at Wellspring. Bên cạnh đó, gia đình Wellspring năm nay cũng vui mừng chào đón sự gia nhập của những thành viên mới. Đó là những thành viên lớp 6 và lớp 10. Một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng sự trưởng thành của các bạn. Chúc cho các bạn sẽ có những bước đi thật vững chãi của mình trên con đường học tập mới tại Wellspring. Bao la như biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào, lời ru êm mái như đông lúa chiều dì sao, tiếng ru bên thềm chẳng tà soi bóng mẹ. Mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ, lời ru mang mang nên như sáo diều rất xa, nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ. Đã yên giấc mẹ hiền vui sương biết bao, thương con quê sớm bao tháng ngày lặn lội dẻo neo nuôi con tới ngày lớn khôn, dù cho mưa gió không quặn thân gầy.